chí phèo thị nở chí phèo cái lò gạch cũ còn đây đâu rồi anh chí cuồng say một thời sinh ra chẳng được làm người thân tàn ma dại giữa đời nhiễu nhương chỉ vì lão bá ghen tuông biến anh thành kẻ ngông cuồng khổ sai mặt mày ngang dọc vết chai cả làng vũ đại còn ai dám gần What? đêm nay gió mát trăng ngân tàu chuối ưỡn ngực hứng tình sông êm có cô thị nở làng bên chiều nay kín nước ngủ quên mất rồi ai hay duyên số tại trời bỗng dưng anh lại là người được cho <laughs> còn say khướt vật vờ hồn anh sống lại giấc mơ một thời khát khao trở lại làm người để anh sống thật cuộc đời của anh dở hơi thị nở khước tình niềm hy vọng bỗng biến thành khổ đau <laughs> biết gửi về đâu anh ra đi quyết tìm câu trả lời ai cho ta được làm người ai xóa sạch vết nhơ đời của ta chỉ còn một cách thế là thù xưa đã trả thân ta thôi rồi phút giây hấp hối cuộc đời miệng anh ngáp ngáp nói lời chẳng nên Ở gạch cũ hiện lên ngẩn ngơ thị nở liếc nhìn xa xa thị nở ơi đời không ai xấu bằng em chẳng ai bất hạnh như em trên đời, thế mà em lại hơn người. Dám chơi quỷ dữ, tỏ lời yêu thương, em cười tuy chẳng có duyên, nhưng em lại có trái tim tình đời. Xin chào thị nở, em ơi. 70 năm trí phèo. 70 năm giữa cuộc đời, anh là hình mẫu hạng người gớm ghê, giữ dàn mang tiếng cười chê. Chứ anh vốn gã dân quê hiền lành đời xô đẩy thân anh, cho nên anh phải lưu manh với đời, nhưng không chết một phần người. Từ trong sâu thẳm cuộc đời lưu manh vẫn còn âm ỉ lòng nhân, thắp lên hy vọng làm anh canh điền, chẳng mơ lắm bạc nhiều tiền, chỉ mong được sống bình yên giữa đời. Bảy mươi năm đã qua rồi, chuyện xưa, xin được ngỏ lời cùng anh, dẫu rằng phải kiếp lưu manh, nhưng anh vẫn đẹp nhân tình trí ơi chết anh một kiếp con người. Hóa thành bất tử giữa đời văn chương. Trăng nở nụ cười. Tác giả, Lê Đình Cánh. Đầu thị nở, đầu trí phèo. Đầu làng vũ đại đói nghèo nam cao. Vẫn vườn chuối gió lao sao. Sông châu vẫn chảy nôn nao mạn thuyền. À ngớ ngẩn, gã khùng điên. Khi tình yêu đến bỗng nhiên thành người. Vườn sông trăng nở nụ cười. Phút giây tan chảy vàng mười trong nhau giữa đời vàng lẫn với thau lòng tin còn chút về sau để dành tình yêu nên vị cháo hành đời chung bát vỡ thơm lành lứa đôi Nội ý niềm thị nở quang huy người ta cứ bảo dở hơi chấp chi miệng thế lắm lời thị phi dở hơi nào dở hơi gì váy em sắn lệch nhiều khi cũng tình làng này khối kẻ sợ anh rượu be với chiếc mảnh xanh cầm tay sợ anh chửi đồng suốt ngày chỉ mình em biết, biết anh say rất hiền anh không nhà cửa bạc tiền không yêu luồn cúi không yên phận nghèo cái tên mơ mộng trí phèo làm em đứt ruột mấy chiều bờ ao quần anh ống thấp ống cao làm em hồn vía nao nao đêm ngày khen cho con tạo khéo tay nồi này thì úp vung này chứ sao đêm nay trời ở rất cao sương thì đẫm quạt trăng sao lại nhòa người ta mặc kệ người ta chị em rất thật đàn bà với anh. Thôi rồi đắt lắm tiết trinh. Hồn em nhập bát cháo hành nghìn năm.